Chào các bạn, mình là Công Nhân. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn là chiếc hộp số hoặc hộp giảm tốc của cái GSC 350. Hộp giảm tốc này các bạn lưu ý là cái tỷ số truyền của nó thì thường nó chỉ là khoảng độ 65 đến 70 vòng. Đấy là đầu ra nhé. Thì nó ăn với cái bánh răng to nữa thì nó sẽ ra tầm khoảng độ 20 vòng thôi, mười mấy 20 vòng thôi. Cái hộp giảm tốc này thì người ta sẽ đóng sẵn cho mình muli 3 đai, bánh răng này, hộp giảm tốc trong có đầy đủ mọi cái linh kiện rồi, một phần bên gối bi nữa. Thì cái này các bạn lưu ý khi các bạn đi mua cái hộp giảm tốc này, các bạn nhớ đếm số răng của cái này và số răng của cái bánh răng to, mình mua nó chuẩn hơn. Hộp giảm tốc này là hộp giảm tốc của GSC 350. GSC 350 đây có đầy đủ cả gối nhé, gối bi bên này nhé. Đây có đầy đủ bánh răng này, có đầy đủ hết tất cả mọi thứ. Nhiều bạn bây giờ là không tìm đâu ra mua cái loại này được, nên là hôm nay cũng có một anh khách mua thì mình cũng giới thiệu với các bạn chiếc loại hộp giảm tốc này. Ngoài ra bên mình còn một số loại giảm tốc nữa. Đây là hộp giảm tốc nó trục ngắn nhé, có bánh răng, còn có loại hộp giảm tốc trục dài nữa thì mình sẽ giới thiệu ở một cái video sau về hộp giảm tốc trục dài. Các bạn nhớ để ý nhé, cái bánh răng này quan trọng nhất ấy. Sản phẩm này đang được bán ở nhà anh Luận, chị hàng số điện thoại của anh Luận là 0984 72 2929, số chị hàng là 0983 53 1168. Quý khách có nhu cầu thì liên hệ với anh Luận, chị hàng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video, chúc các bạn mạnh khỏe.